Chúng ta có thể tính toán quỹ đạo đưa người lên mặt trăng, nhưng lại thường xuyên đưa ra những quyết định cực kỳ vô lý trong cuộc sống mỗi ngày. Tại sao lại thế nhỉ? Chào mọi người, trong bài phân tích hôm nay, chúng ta sẽ cùng mổ xẻ một nghịch lý vô cùng thú vị mang tên ảo giác rủi ro và bộ não lười biếng, tập trung vào một khái niệm tâm lý cực hay, suy niệm tính sẵn có. Để bắt đầu nhé, mọi người thử nghĩ xem, tại sao chúng ta lại sợ cá mập hơn là sợ tai nạn giao thông? Hàng ngày, chúng ta vô tư trèo lên xe máy, phóng ra đường phố đông đúc như một chuyện hiển nhiên. Nhưng cứ hễ nhắc đến chuyện bơi ngoài biển là tự nhiên, bùm, hình ảnh hàm răng sắc nhọn của một con cá mập trắng chà bá hiện ra trong đầu, đúng không? Dù rủi ro khi chạy xe ngoài đường lộ rõ 10-10, thì cái sự kịch tính của loài quái vật đại dương kia lại bóp nghẹt tâm trí chúng ta mạnh hơn gấp ngàn lần. Và để cho dễ hình dung, mọi người hãy nhìn vào số liệu thực tế này. Thống kê cho thấy, số người tử vong do bị mảnh vỡ máy bay rớt trúng thực ra lại cao hơn số nạn nhân bị cá mập cắn. Nghe sai phải không? Vấn đề ở đây là khi một vụ cá mập tấn công xảy ra, báo đài sẽ đưa tin rầm rộ, lên ngay trang nhất. Còn những cái tai nạn kỳ quặc từ trên trời rơi xuống kia thì hiếm khi ai nhắc tới. Nó chỉ ra một sự sai lệch khổng lồ trong cách não bộ chúng ta đánh giá mức độ nguy hiểm. Phần 1. Não thích nhàn hạ, bản chất sinh học. Hãy cùng xem lý do gốc rễ đằng sau sự sai lệch này. Về cơ bản, bộ não của chúng ta được thiết kế để tiết kiệm năng lượng. Người ta gọi đó là sự nhàn hạ nhận thức. Thế giới của chúng ta chứa đựng quá nhiều thông tin phức tạp và bất định. Nếu bộ não cứ phải lôi xác suất thống kê ra tính toán chi tiết cho từng quyết định, từ chuyện trưa nay ăn gì đến bơi ở đâu cho an toàn, thì chúng ta sẽ cạn pin ngay lập tức. Thế nên, tâm trí tự động tạo ra những lối tắt ít tốn sức lực nhất để sinh tồn và ra quyết định cho nhanh. Phần 2. Suy nghiệm tính sẵn có, lối tắt tinh thần. Vậy lối tắt này thực chất hoạt động như thế nào? Khái niệm này được hai nhà tâm lý học lỗi lạc Amos Tversky và Daniel Kahneman phát hiện từ những năm 70. Suy nghiệm tình sẵn có hoạt động theo một nguyên tắc cực kỳ đơn giản nhưng lại siêu lừa tình. Nếu bạn có thể dễ dàng nhớ ra một sự việc, bộ não sẽ tự động mặc định luôn là sự kiện đó cực kỳ phổ biến hoặc quan trọng. Chúng ta không thèm dùng dữ liệu thực tế, chúng ta chỉ đánh giá tần suất xảy ra dựa trên việc tâm trí lôi ra cái ví dụ đó, nhanh hay chậm mà thôi. Giờ thì thử một bài test kinh điển của Kahneman và Tversky để tự bắt quả tang bộ não của chúng ta nhé. Mọi người nhẩm nhanh xem, trong tiếng Anh, những từ bắt đầu bằng chữ K như kitchen chẳng hạn, so với những từ có chữ K nằm ở vị trí số 3 như ask thì nhóm nào nhiều hơn? Mọi người chốt câu trả lời chưa? Nhìn vào đây, cột đầu tiên chính là cảm nhận của đa số chúng ta. Chọn từ bắt đầu bằng chữ K. Vì sao? Vì việc truy xuất từ vựng theo chữ cái đầu trong trí nhớ nó quá sức dễ dàng. Nhưng nhìn sang cột thứ hai, sự thật thì, trong các văn bản thông thường, những từ có chữ K đứng thứ 3 lại nhiều gấp đôi. Não bộ của chúng ta vừa mới dùng sự dễ nhớ để làm thước đo cho sự phổ biến đấy. Cực kỳ ảo diệu. Chưa hết, nhà tâm lý học Robert Schwartz còn có một nghiên cứu hay ho thế này. Ông yêu cầu người tham gia nhớ lại những lần họ hành xử quyết đoán. Nhóm 1 tìm 6 ví dụ, nhóm 2 tìm tận 12. Kết quả, nhóm tìm 6 ví dụ tự đánh giá bản thân rất quyết đoán vì nhớ ra 6 cái thì dễ ợt. Trong khi đó, nhóm 12 người, dù họ đưa ra được gấp đôi bằng chứng thực tế, nhưng vì phải vắt óc suy nghĩ quá mệt, họ lại tự kết luận là chắc mình cũng không quyết đoán lắm. Tức là chính trải nghiệm về sự dễ dàng, chứ không phải con số thực tế mới là thứ định hình phán xét. Phần 3. Truyền thông và cảm xúc. Hãy xem cách bộ não lười biếng của chúng ta bị thao túng trong kỷ nguyên số. Trên mạng xã hội hay báo đài hiện nay, mọi thứ không hề ngẫu nhiên. Theo các nghiên cứu hành vi, cỗ máy truyền thông cực kỳ biết cách lợi dụng những kích thích cảm xúc mạnh như kinh ngạc, vui vẻ, tức giận hoặc bất ngờ. Họ dùng những thủ thuật ngắt quãng mô thức để ép chúng ta ngừng lướt. Những tin tức đậm chất giật gân này đánh thẳng vào cảm xúc, dễ dàng xuyên thủng hàng rào lý trí và găm chặt những câu chuyện cực kỳ sống động vào trí nhớ của chúng ta. 3 hệ lụy là đây. Việc tiếp xúc liên tục với bạo lực hoặc thảm họa sống động thực sự làm tăng ước tính rủi ro của con người trong thế giới thực. Nghĩa là những vụ án rống động hay cá mập cắn, dù thống kê cho thấy là cực hiếm, nhưng khi bị phủ sóng lặp đi lặp lại đầy máu me, thì lập tức não bộ bị hack ngay cái suy nghiệm tính sẵn có. Cứ bước ra đường là ta thấy hình ảnh đó dội về, tạo ra một ảo giác rằng thế giới ngoài kia nguy hiểm và tăm tối hơn mức thực tế rất nhiều. Phần 4. Cạm bẫy tâm lý khác. Khát khao nhàn hạ này còn tạo ra những điểm mù tinh thần khổng lồ nào nữa. Đây là một khái niệm xúc xắc gọi là tỷ lệ bất hòa nhận thức. Nó xảy ra khi hành động và niềm tin của chúng ta choảng nhau, tạo ra một áp lực tâm lý khủng khiếp.
Và để né cái cảm giác đau đớn khi phải thừa nhận mình sai, não bộ chờ chiều tự động viết lại kịch bản. Chúng ta tự hợp lý hóa những lựa chọn ngớ ngẩn trong quá khứ chỉ để thấy nhẹ nhõm hơn ở hiện tại. Nói thẳng ra là thà tự bóp méo hiện thực còn hơn phải đối diện với sự mâu thuẫn dai dẳng trong đầu. Hãy đối chiếu hai biểu hiện này để thấy rõ hơn sự phi lý của chúng ta. Bên trái là hiệu ứng sở hữu. Các nghiên cứu thần kinh học cho thấy khi phải chia tay một món đồ mình đã sở hữu, vùng thùy đảo xử lý nỗi đau trong não sẽ sáng bừng lên. Thế là ta định giá món đồ của mình cao chót vót một cách vô lý chỉ để khỏi phải mất nó. Còn bên phải là hiệu ứng bàng quang, điển hình như vụ án bi thảm của Kitty Genovese, 38 người chứng kiến hoặc nghe thấy nhưng không ai gọi cảnh sát. Khi ở trong đám đông, não tự động phân tán trắc nghiệm, tự nhủ chắc ai đó sẽ giúp thôi, để trốn việc phải tốn công sức và dính rắc rối. Phần 5. Phá vỡ ảo giác. Thật may là chúng ta hoàn toàn có thể vượt qua những thiên kiến này. Để thiết lập lại tư duy, đây là 3 bước cực kỳ thực tế. Bước 1. Hãy cứ chấp nhận sự thật là theo mặc định, não bộ luôn chọn đường dễ nhất. Nhận diện sự lười biếng này là lớp phòng thủ đầu tiên. Bước 2. Hãy thấy mình hoảng sợ hay tin sái cổ vào một thứ gì đó chỉ vì một hình ảnh chớp nhoáng. Hãy phanh lại và tự hỏi, sự kiện này thực sự đại diện cho số đông hay chỉ vì nó quá kịch tính nên mình mới nhớ kỹ. Và bước 3. Vũ khí tối thượng. Hãy tìm kiếm dữ liệu. Đừng để cảm giác tức thời lèo lái, hãy để những con số thống kê lạnh lùng, khách quan lên tiếng. Để khép lại bài phân tích này, mình muốn mọi người thử ngẫm nghĩ xem. Nỗi sợ hãi hay cái niềm tin vững chắc nhất mà chúng ta đang ôm khư khư ngay lúc này, nó thật sự được minh chứng bằng dữ liệu thực tế hay chỉ đơn giản là một thước phim sống động nhất mà cái bộ não lười biếng của chúng ta vừa tiện tay lôi ra từ trí nhớ? Việc liên tục kiểm chứng lại những lo âu hàng ngày không chỉ giúp chúng ta tư duy sắc bén hơn mà còn là chìa khóa để đưa ra những quyết định sáng suốt. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng bài phân tích hôm nay nhé.